rồi, đằng sau chân em nha, đằng sau chân em. Rồi rồi. Bạn nhấc lên xíu, nhấc chân phải lên một tí. Rồi. Rồi khi nào dừng. Rồi dừng. Xéo cái chân phải lên một tí, xéo chân phải lên. Rồi từ từ thôi. Xéo rồi, em cứ đẩy nó nghe. Rồi khỏi cái chân. Rồi cái chân mở, cứ vậy nha. Đẩy cái bắp nhẹ lên phải như cách anh nói là đúng rồi, di chuyển lên nữa. Rồi. Lên. Quay xíu nữa, lên nhảy xíu rồi. Rồi lên. Rồi, nhẹ thôi. Rồi 1 2 3. Rồi qua phải. Rồi di chuyển lên nửa bước bên phải em. Đi lên một xíu rồi đó. Để nha, đã chị nó qua bên phải. Rồi hết lên. Thousand years later.